Nói về cái yếu tố tâm linh á, là bất cứ cái gì mà chị, ví dụ như quen bạn trai mà chị có up hình hay là gì công bố trước đây á, thì đều không may mắn cả. Cho nên là cái người hiện tại của chị đã giấu, chị đã giữ kỹ hơn 1 năm, 1 năm rưỡi, khi mà mọi thứ nó vững vàng mình mới công bố, mình mới cho mọi người biết người đàn ông của mình là ai. Ví dụ công việc hay gặp cái gì, vấn đề như thế nào thì chị chia sẻ là anh sẽ gỡ nút thắt cho chị. Còn những cái vấn đề về sự lo lắng thì tất nhiên chị biết chắc khi mà mình chia sẻ, ảnh sẽ trấn an mình rồi, và ảnh luôn cho mình một cái động lực, một cái suy nghĩ là ở bên cạnh ảnh, coi như là em cứ làm gì em thích, đã có anh lo, kiểu đó. Trâm tin người hiện tại họ sẽ mang đến hạnh phúc cho mình. Anh đang sống ở Việt Nam được 6 năm, làm việc và sống thật. Tất nhiên là rồi, mọi người ban đầu cũng lo, tại vì là Trâm chưa bao giờ quen với người nước ngoài mà dắt về nhà giới thiệu gia đình cả, mọi người không có khái niệm về người nước ngoài, cũng lo là không biết là anh này gia đình như thế nào, ảnh làm việc ở đâu, rồi có đối xử thật với con gái mình hay không. Có rất là nhiều câu hỏi đặt ra với gia đình, bởi vì gia đình cứ thương mình mà, nên là lo sợ sẽ là bị lừa tình cảm này nọ kia. Nhưng mà Trâm đã tìm hiểu, hai đứa đã có một khoảng thời gian tìm hiểu rất là kỹ với nhau rồi, và Trâm cũng hiểu biết gia đình của ảnh như thế nào, cho nên là mình yên tâm thôi. Và thời gian trả lời tất cả. Trâm tin vào số phận. Thực sự về vấn đề tuổi tác, tại sao chị chọn lớn hơn chị nhiều tuổi? Bởi vì lớn hơn chị nhiều tuổi thì mới nói chuyện được với chị. Tại vì chị là người từng trải nhiều và có cái vốn sống nhiều, cho nên là nếu nói chuyện, chị đã từng quen những người lớn hơn ít tuổi, ngay cả nhỏ tuổi, và dường như họ không hiểu được cái giá trị, họ không hiểu được mình muốn nói gì, và hai người luôn tôn trọng, không phải là tôi mới là người quyết định hoặc là anh mới là người quyết định. Không, đối với Trâm và bạn ta không có chuyện này, cùng nhau mà quyết định và tôn trọng nhau, làm cái gì cũng là ý kiến của nhau. Tất nhiên là sẽ cái dự định đầu tiên và lớn nhất là về một nhà, đó là cái dự định tương lai của hai đứa vậy. Rồi sau đó thì Trâm với bạn trai thì mỗi người có một công việc riêng, bạn cũng có những dự định về việc kinh doanh của Trâm, có những dự định về sản phẩm của Trâm. Hai người cứ làm việc của nhau, khi nào có những cái vấn đề chung thì giải quyết. Ví dụ như quyết định năm nào nếu như là có gia đình rồi thì năm nào mình sẽ có baby, hoặc là mình sẽ có những mua nhà mua xe năm nào, vân vân, những cái đó thì mình sẽ ngồi và mình bàn bạc. Còn bây giờ hiện tại thì Trâm với anh vẫn tất bật mọi thứ về công việc, về tài chính, chỉ là ủng hộ nhau trong tinh thần. Mình cứ khấn là ôi trời hãy cho con bù đắp cho con như vậy thì đừng lấy đi đâu. Tại vì những cái gì còn sót lại, niềm tin, hy vọng còn sót lại của chị đặt cho mình. Thời điểm này là thời điểm đẹp để mình hãy xa. Chị vẫn có niềm tin